Thành Nghị chính thức tuyên bố sẽ hợp tác với Gap phá vỡ quy tắc bằng nhịp điệu thực sự và mở ra chương mới về sự cộng hưởng hai chiều giữa thương hiệu và nghệ sĩ. Nam diễn viên tài năng Thành Nghị hợp tác với Gap thể hiện những giá trị cốt lõi của thương hiệu thông qua nhịp điệu đích thực của mình. Từ những vai diễn trên màn ảnh đến cách sống cá nhân, anh luôn kiên định với khát vọng ban đầu của mình là không mù quáng chạy theo người khác mà hãy sống thật với chính mình, hoàn toàn phù hợp với phương châm của Gap là nơi nào có khoảng trống, nơi đó có sân khấu. Sự hợp tác này không chỉ đơn thuần là một sự chứng thực thương mại, đó là sự cộng hưởng về mặt tinh thần về việc sống đúng với tính cách thực sự của một người. Mới đây, một tin tức bất ngờ đã đến với giới giải trí. Nam diễn viên quyền lực Thành Nghị chính thức trở thành người phát ngôn mới nhất cho thương hiệu thời trang bình dân nổi tiếng thế giới Gap. Với chủ đề hãy thoát khỏi khuôn khổ và sống thật với chính mình, sự hợp tác này không chỉ khiến người hâm mộ phấn khích mà còn làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trong giới thời trang. Thành Nghị chắc chắn là một gương mặt quen thuộc với khán giả. Từ Vu Tư Phong đầy tình cảm trong Lưu Ly đến Ứng Nguyên nhẫn nhịn trong Than Tàn Tình Yêu và Lý Liên Hoa phóng khoáng trong Lục Liên Tháp, mỗi vai diễn của anh đều đáng nhớ. Trong sự nghiệp diễn xuất, anh không bao giờ chạy theo đám đông mà luôn giữ vững nhịp độ riêng, thổi hồn vào nhân vật bằng diễn xuất chắc chắn. Trong cuộc sống cá nhân, anh giữ thái độ khiêm nhường và kín đáo. Thái độ không mù quáng chạy theo người khác, hãy là chính mình, hoàn toàn phù hợp với triết lý thương hiệu của Gap. Thế giới luôn thúc đẩy nhịp độ, nhưng sự cộng hưởng thực sự không nằm ở sự đồng nhất. Là một thương hiệu thời trang thường ngày nổi tiếng toàn cầu, Gap luôn đề cao khái niệm thoải mái và chân thực trong trang phục. Họ chọn Thành Nghị làm người phát ngôn chính vì cam kết của anh trong việc giữ vững bản sắc của Gap. Thương hiệu khẳng định đây không chỉ đơn thuần là một sự chứng thực thương mại mà còn là sự phản ánh sâu sắc giá trị cốt lõi của họ. Họ hy vọng rằng thông qua sức ảnh hưởng của Gen Y, nhiều người sẽ hiểu được phương châm của thương hiệu, tìm thấy chính mình trong nhịp sống. Được biết, sự hợp tác này sẽ bao gồm một loạt các hoạt động hấp dẫn xoay quanh chủ đề nhịp điệu đích thực. Gen sẽ đích thân thiết kế một số sản phẩm thường ngày, chẳng hạn như áo nỉ và quần jean, lồng ghép hiểu biết của anh về thời trang vào sản phẩm. Ngoài ra, một loạt phim ngắn sáng tạo sẽ được quay, minh họa sống động chủ đề hợp tác, nơi nào có khoảng trống, nơi đó có sân khấu, bằng cách đối lập giữa thế giới hối hả với sự bình yên nội tâm. Đối với Thành Nghị, sự hợp tác này mang ý nghĩa vô cùng to lớn. Sau những thành công trong lĩnh vực làm đẹp và trang sức, việc hợp tác với một thương hiệu thời trang quốc tế này đã hoàn thiện danh mục đầu tư của anh. Quan trọng hơn, nó càng củng cố hình ảnh một nghệ sĩ sống đúng với chính mình, mở ra những triển vọng mới cho tương lai. Điều đáng chú ý là để kết nối với người hâm mộ, cả hai bên đã chuẩn bị nhiều hoạt động tương tác, bao gồm các sự kiện thời trang độc quyền và cửa hàng pop-up ngoại tuyến, cho phép người hâm mộ tự mình trải nghiệm triết lý, phá vỡ khuôn mẫu và sống đúng với chính mình của thương hiệu. Chúng tôi tin rằng thông qua những hoạt động này, nhiều người sẽ tìm thấy nhịp sống của riêng mình. Sự hợp tác này đã thu hút sự chú ý lớn không chỉ vì sức hút của các ngôi sao mà còn bởi nó truyền tải một thái độ sống tích cực. Trong thời đại hối hả này, việc giữ vững bản sắc riêng và tuân thủ nhịp điệu nội tâm có lẽ là phẩm chất quý giá nhất. Phim mới của Thành Nghị bị chỉ trích, 30 tuổi, anh vào vai một chàng trai trẻ, mẹ anh bị fan bỏ rơi, diễn xuất của anh ấy thực sự chưa đủ tốt sao? Diễn xuất của Thành Nghị trong Tháp Liên Hoa được khen ngợi, nhưng bộ phim mới Đi Lên Núi và Biển của anh lại vấp phải nhiều chỉ trích. Từ phong cách đến diễn xuất, khán giả đều chỉ trích anh quá tham vọng và cố tình phô trương hình tượng trẻ trung. Một diễn viên thực thụ không nên dựa dẫm vào lời giải thích, họ nên chứng minh bản thân bằng những tác phẩm tiếp theo. Khi tôi biểu diễn trong Lotus Tower, tôi thực sự đã mở mang tầm mắt. Nhân vật do Lý Liên Hoa thủ vai trông có vẻ ốm yếu và dường như đang lơ lửng khi cô ấy đi, nhưng cô ấy lại có rất nhiều năng lượng. Vào thời điểm đó, mọi người đều nói rằng kỹ năng diễn xuất của Trình Nghi là đỉnh cao. Nhưng hiện nay, với sự ra mắt của Đi Đến Núi và Biển, hướng gió đã hoàn toàn thay đổi. Một số người nói rằng đây là rượu cũ bình mới, trong khi những người khác chỉ nói rằng nó xấu. Vài ngày trước, tôi cùng mẹ xem 2 tập phim. Sau khi xem xong, mẹ tôi hỏi, sao nam chính lại kỳ lạ thế? Tôi nghĩ vấn đề không phải ở cốt truyện thực sự ổn, kết hợp giữa du hành thời gian và võ thuật. Một câu nói sáo rỗng nhưng đáng xem. Vấn đề là diễn xuất của Thành Nghị còn thiếu sót một chút. Trước đây anh ấy không như vậy, bây giờ, khi nói chuyện, anh ấy lắc đầu như thể đang đọc thuộc lòng điều gì đó. Khi anh ta nôn ra máu, tay anh ta run lên một cách giả tạo, như thể anh ta đã tập luyện đến 800 lần. Điều quan trọng là ngoại hình của anh ấy, có kiểu tóc đuôi ngựa cao và bộ lọc khuôn mặt nhỏ. Tôi không thể đếm được anh ấy đã để kiểu tóc này bao nhiêu lần trong phim cổ trang. Cô ấy đã ngoài 30 nhưng vẫn cố cư xử như một thiếu nữ và thậm chí còn trang điểm rất dày. Khi những bức ảnh thô được tung ra, khuôn mặt anh ấy bóng nhờn và hốc mắt thì tối đen, trông thực sự rất mệt mỏi. Bạn tôi, Xiao Lin,
là fan cũ của anh ấy và đã theo dõi anh ấy kể từ Lưu Ly. Ngày hôm đó cô ấy xem video quảng cáo phim và nhắn tin trực tiếp cho tôi rằng thần tượng của tôi đã sụp đổ. Bà cho biết bà rất mong chờ điều đó, nhưng khi nhìn thấy tình trạng của người đó, lòng bà trùng xuống. Không phải là anh ấy không thể vào vai thiếu niên, nhưng bạn phải làm cho nó thật đáng tin. Anh ấy trông không giống một người thật khi đứng đó lúc này. Tôi cũng nghĩ vậy, điều mà các diễn viên sợ nhất là mất đi sự liên hệ với thực tế. Cho dù bạn có đẹp trai đến đâu, một khi máy ảnh hướng vào bạn, lỗ chân lông của bạn sẽ vỡ ra, mắt bạn sẽ trở nên trống rỗng và khán giả sẽ ngay lập tức bị phân tâm. Thành Nghi hiện đang bị kẹt ở đây, anh ấy muốn hành động mạnh mẽ nhưng không thể làm được. Sự trẻ trung đó không thể giả tạo bằng cách bĩu môi hay chớp mắt. Nhân vật của anh ấy là một người hiện đại du hành xuyên thời gian nên chuyển động của anh ấy phải có chút vụng về. Tôi không dám nói lớn vì sợ lộ danh tính, điều này có vẻ hợp lý, nhưng sau đó tôi nghĩ, khi quay phim, bạn có thể làm cho thiết kế này tự nhiên hơn không? Bây giờ nó giống như bị chuột rút và khiến khán giả cảm thấy khó chịu khi xem. Ông cũng cho biết nếu bạn muốn xem một bộ phim truyền hình, bạn phải xem theo cách nhập tâm. Tất nhiên là tôi không thể hiểu được nếu tôi bị mất tập trung khi đang đánh răng và rửa rau. Đã có một cuộc tranh luận lớn trên mạng, một số người cho rằng ông đang trốn tránh trách nhiệm trong khi những người khác lại cho rằng ông đang nói sự thật. Đó là cách tôi nhìn nhận vấn đề. Một vở kịch được phát sóng để mọi người xem, mọi người vừa nấu ăn vừa giải thích rằng bạn muốn thu hút khán giả bình thường. Nếu bạn yêu cầu mọi người ngồi thẳng, tắt đèn và kéo rèm thì bạn không nên tham gia Star Broadcast. Bạn có thể xem một bộ phim trong 2 giờ trong bóng tối, nhưng ai sẽ xem một bộ phim truyền hình cùng bạn một cách nghiêm túc như vậy? Cũng có những người thực sự đắm chìm vào đó. Anh họ tôi đã xem 10 tập phim cùng một lúc và nói lần này Thành Nghị diễn không tốt lắm, anh ấy trông không giống chính mình trong bất kỳ màn trình diễn nào. Một đứa trẻ 18 tuổi có thể nhận ra điều gì đó không ổn, vậy mà bạn vẫn đổ lỗi cho khán giả vì không đắm chìm vào trải nghiệm đó sao? Về phần trang điểm, tôi biết điều đó không chỉ phụ thuộc vào anh ấy. Đạo diễn cần phong cách, nghệ sĩ trang điểm cần tính thẩm mỹ và nhà sản xuất cần lượng người xem, nhưng vấn đề là khán giả chỉ nhận ra khuôn mặt, nếu khuôn mặt bạn bị hủy hoại thì dù bạn có diễn xuất tốt đến đâu cũng vô dụng. Nhìn xem, lúc đó Hồ Ca cũng cột tóc đuôi ngựa cao, sao không ai mắng anh ấy vậy? Vì sức khỏe tốt, mắt sáng và cử động nhẹ nhàng. Điều mà Thành Nghị hiện tại thiếu chính là động lực này. Năm ngoái tôi đã đến Hoành Điếm và tình cờ thấy đoàn làm phim đang quay phim. Từ xa, tôi thấy anh ta ngồi dưới gốc cây, trợ lý đang đưa nước cho anh ta, phấn trên mặt anh ta vẫn còn dính bết. Các nhân viên cho biết anh đã làm việc liên tục trong 3 tháng, thức khuya mỗi ngày để quay cảnh đêm. Tim tôi đập thình thịch khi nghe điều này, chẳng trách tôi lại tệ đến thế, tôi gần như kiệt sức. Nhưng làm việc chăm chỉ không phải là cái cớ, điều khán giả quan tâm là kết quả chứ không phải quá trình. Kể cả khi bạn làm việc đến kiệt sức và những thứ bạn chụp không tốt, bạn vẫn sẽ bị mắng. Nghề này tàn nhẫn quá, tôi nghĩ lần này Thành Nghị thực sự gặp khó khăn. Vấn đề không chỉ đơn giản là khả năng diễn xuất của anh ấy đang sa sút mà là có sự mất kết nối giữa anh ấy và nhân vật. Trước đây, anh vào vai anh hùng bi kịch, nhưng trong Darkstop anh vào vai chàng trai trẻ nóng bỏng với tâm lý của một học sinh trung học và tâm hồn anh không thể theo kịp, cơ thể thì hoạt động nhưng trái tim thì không chuyển động. Điều anh ấy cần không phải là một cái cớ, mà là dừng lại và suy nghĩ. Bạn vẫn muốn vào vai một thiếu niên chứ? Bạn vẫn có thể chơi được chứ? Nếu câu trả lời là không, đã đến lúc phải thay đổi. Trương Dịch chỉ mới nổi lên ở độ tuổi 30, trong khi Vương Cảnh Xuân giành giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất ở tuổi 40. Tuổi tác không bao giờ là kết thúc, sự bướng bỉnh mới là kết thúc. Đi núi đi biển vẫn đang phát sóng và những lời chỉ trích vẫn chưa dừng lại. Nhưng anh vẫn đang tổ chức các sự kiện quảng cáo, hết sự kiện này đến sự kiện khác. Tôi ngưỡng mộ điều này, nếu là người khác, họ đã trốn đi từ lâu rồi, nhưng anh ấy vẫn có thể đứng dậy và nói. Tôi chỉ hy vọng rằng lần sau, bạn sẽ không dùng câu, bạn không hiểu, làm cái cớ nữa. Khán giả có thể không hiểu lý thuyết biểu diễn, nhưng họ không mù quáng. Chúng ta có thể thấy được đâu là sự chân thành và đâu chỉ là sự kiên trì. Thành Nghi từng là một diễn viên giỏi, bây giờ anh ấy cần phải chứng minh lại tất cả. Vấn đề không phải là giải thích mà là về vở kịch tiếp theo.